may nhỉ. Ngắm nó đẹp lắm này, đúng không? Ô, này là nó bay đấy. Chiến thật chưa? Có wifi không để lạ nhỉ. Trong nhà quay lại chả thấy nhạc. Trong kia nó có nhạc nhỉ? Con cái tội kia đến muộn rồi nha, khổ lắm. ông chỉnh đường đấy mới đẹp. Ồ, to vậy. Thế nào em đến nơi đúng lúc ấy. Năm đầu tiên Kiên được xem lại sướng vậy. Wow, Thích nhá. đẹp vậy. Còn mạng quay trực tiếp luôn Kiên này. Okay. Dạ. Có tí nữa. Có mạng không ý? Wow. Thích chưa? Chưa, còn phát dọa cái cái vùng nó doàng đấy.